Các em đồng nghiệp thân mến của anh gửi đến mỗi một em hôm nay lời chào nồng thắm nhất. Sau hơn 2 ngày hồi tù và thi đấu vui khỏe, các em quây quần tại sân vận động tự do, khai mạc hội thao và tiếp theo hội diễn văn nghệ tập đoàn. Sân vận động tự do ghi đậm ký ức thời niên thiếu của anh tại Huế, chia sẻ với thành viên tiên khởi xây dựng tập đoàn đang hiện diện chung vui với các em. Một quãng đời hạnh phúc chan hòa, mặc dù chiến tranh khói lửa và khốc liệt bao quanh và tiến đến, rồi cũng vượt qua. Một vùng địa linh vô cùng đặc biệt, nơi đó anh đã học được qua đào tạo thấm sâu giá trị cốt lõi của đời sống. Anh đã cố gắng, cùng với sự hợp lực của các thành viên tiên khởi và ban lãnh đạo tập đoàn, đào tạo qua hành động thực tiễn, chuyển sát đến các em tinh thần giá trị đó. Trong suốt hành trình ròng rã 35 năm xây dựng tập đoàn, để đạt được ngày hôm nay. Ngày mà anh cùng với ban lãnh đạo tập đoàn nói được với các em niềm hãnh diện về các em, về giá trị sinh động đó đã được đi sâu vào đời sống của mỗi một em, chia sẻ sâu sắc với các đồng nghiệp chung quanh. Từ trái tim nồng, rất nồng thắm, đến bàn tay vững, rất thực sự vững vàng trách nhiệm đối với chính mình để vươn đến chung quanh, bước phá mọi giới hạn. Nhìn rõ vào ý nghĩa này, đó chính là tinh thần gia đình, sắc son và nồng ấm. Từ gia đình riêng của mỗi một các em đến gia đình chung trong công ty, trong tập đoàn. Để rồi nối tiếp mở đến các đối tác và mở rộng đến xã hội môi trường chung quanh. Qua nỗ lực của tập đoàn dấn thân vào đào tạo trọn đời mà nhà trẻ Quỷ Lao tại Phong Điền Huế hoạt động trong 6 năm vừa qua mới chỉ là điểm khởi đầu. Một gia đình nồng hậu biết không ngừng nghỉ mở rộng và chan hòa. Tinh thần mỗi một em, mỗi một thành viên tập đoàn suy nghĩ, hành động trong tập đoàn bền vững ngày qua ngày như người chủ nhà, người chủ gia đình của mình. Tất cả trách nhiệm xuất phát từ trái tim nóng hổi cho gia đình của mình. Trách nhiệm vụ thể hiện bởi mục tiêu lèo lái không ngừng tiến bộ, khai phóng từ chính mình và lan tỏa chia sẻ đến xa nhất với các đồng nghiệp và đối tác. Mục tiêu nghĩa vụ cho đi mà không nghĩ đến ngày nhận lại. Vị tha và cao cấp. Cho dù tập thể tập đoàn luôn tổ chức để nhìn nhận thành viên chủ gia đình thăng tiến đến vị trí cao nhất của tập đoàn, không một giới hạn nào về nguồn máu, nguồn gốc, quốc tịch, màu da và tín ngưỡng. Một công nhân vào làm việc hôm nay trong tập đoàn tại Pháp, Việt Nam, Lào và Trung Quốc có thể tiến thân đến mức trách vụ lãnh đạo cao nhất tập đoàn. Không một bức tường vô hình nào ngăn cản được, ngoại trừ bức tường chính thành viên công nhân đó có hoặc lập ra. Đó là thực tế kể cả chính thực tế pháp lý của tập đoàn. Thực tế có 102 trong môi trường toàn cầu. Đó là ý nghĩa sâu nồng của định chế thành viên cốt yếu hoạt động trong tập đoàn kể từ năm 2013 đến nay. Đó là ý nghĩa của Pierre và anh Thành, không cùng nguồn máu với người sáng lập tập đoàn,
đồng tổng giám đốc tập đoàn kể từ ngày 30 tháng 6 năm 2022 vừa qua. Chỉ vì được nhìn nhận bởi tập thể xứng đáng nhất về giá trị chia sẻ. Mỗi thành viên đã, đang và sẽ là một tấm gương lồng lộng, một ngọn đèn chiếu sáng từ chính mình, để tập thể các thành viên tập đoàn luôn mãi là một tổng hợp các ngọn đèn chiếu sáng giá trị chia sẻ lẫn nhau, với màu sắc ánh sáng có thể khác nhau mà nồng thắm hỗ tương lẫn nhau. 20.000 thành viên tập đoàn hôm nay và còn mở ra thêm nữa, nay mai là 20.000 thành viên chủ gia đình qua mục tiêu chia sẻ và nắm rõ. Cũng như trong gia đình riêng của một em, mỗi thành viên can đảm tiến lên đảm nhiệm mục tiêu tiến bộ xa nhất có thể đóng góp cho gia đình của mình, bất luận chính mình ở vị trí nào, con trưởng, anh chị trưởng của gia đình hoặc con út, em út của gia đình, bất luận chính mình là công nhân hay tổng giám đốc. Một gia đình từ nồng thắm đến trách nhiệm đạt tới mức đó là một con thuyền luôn mãi vực mạnh, cho dù biển dữ. Hội đủ nội lực vượt qua mọi phong ba bão táp có thể ập đến trong hành trình. Sang nữa, đó là một đầu tàu bền bỉ linh hoạt dẫn đường, đóng góp tích cực cho môi trường xung quanh. Đó chính là hành trình tập đoàn trong 35 năm dài dẳng, và gần đây nhất trong những năm thử thách lớn, rất lớn với đại dịch Covid, với hỏa hoạn và lạm phát đình trệ toàn cầu. Hiện nay, tập đoàn vẫn tiếp nối phát triển như qua hội thao và phát triển, bảo vệ và tăng triển việc làm đời sống thành viên như qua hội thao, hội diễn văn nghệ tập đoàn hôm nay, với tình hình và sức mạnh tài chánh mà tổng thể môi trường đều ngưỡng mộ. Anh tin tưởng hành trình tập thể đến hôm nay sẽ tiếp nối sức mạnh bền vững này trong tương lai. Chỉ vì anh đặt niềm tin sắc son vào mỗi một em trong các em sẽ phát huy đến xa nhất, đến xa hơn nữa tinh thần chủ gia đình mà chúng ta đang sống. Với mục tiêu chiến lược vào năm 2028, trong 5 năm nữa, Skyvi đạt vị thế số 1 trong ngành nghề toàn cầu và COGNV đạt vị thế số 1 trong ngành nghề tại Việt Nam, cùng khởi đầu sáng sủa tiến trình thâm nhập sâu vào thị trường Á Châu Thái Bình Dương. Thành quả đó sẽ đạt được vì trái tim tập đoàn nồng ấm và trách nhiệm đến nỗi sẽ mở được mọi trái tim. Từ trái tim cuối cùng đến trái tim. Vào đúng kỷ niệm 40 năm thành lập tập đoàn sẽ lại tổ chức tại Huế như hôm nay. Anh sẽ về Huế chung vui với các em vào thời điểm đó. Đấy sẽ là một cuộc hẹn lịch sử. Từ đấy đến đó, thời điểm hội thao và hội diễn văn nghệ hàng năm tập đoàn nên mở rộng đến công ty bạn và trường học đối tác tập đoàn. Thể thao và nghệ thuật âm nhạc nên tiếp nối phát huy thường nhật trong tập đoàn, tại mọi vùng miền tập đoàn, mở rộng đến công ty bạn và trường học đối tác tập đoàn tại vùng miền đó. Đó là đường dẫn chuyển và phát huy sống động, giá trị chúng ta cùng chia sẻ. Ban điều hành mỗi vùng miền tập đoàn như tại Pháp và Trung Quốc nên lưu ý phát triển hoạt động này trong thường nhật tại vùng miền của mình. Thân mến đến các em và thân chúc các em một hội thao và hội diễn văn nghệ
vui tươi và nồng thắm nhất